Môi trường ô nhiễm, thực phẩm ô nhiễm, sử dụng quá nhiều hóa chất trong sinh hoạt, cuộc sống bận rộn, áp lực công việc là các nguyên nhân khiến các gốc tự do sinh ra ngày một nhiều hơn. Các gốc tự do này oxy hóa các tế bào, gây nên tình trạng lão hóa và suy giảm sức khỏe nhanh chóng ở con người. Hơn thế, xã hội ngày càng phát triển, mức sống ngày một nâng cao đã ảnh hưởng đến thói quen ăn uống của con người. Ăn quá nhiều đạm như thịt, cá, trứng, sữa, các đồ ăn nhanh, đồ ăn chế biến sẵn, đặc biệt là thói quen sử dụng các chất kích thích như rượu, bia, đồ có cồn là nguyên nhân chính gây nên tình trạng dư axit trong cơ thể. Những con số thống kê về tình trạng bệnh đã chỉ ra sự suy giảm sức khỏe nghiêm trọng của con người hiện nay. 30 năm trước, tỷ lệ người mắc bệnh tim mạch là 5%. Ngày nay, cứ 12 giây lại có một người chết vì căn bệnh đó. 30 năm trước, ung thư là một khái niệm xa lạ. Ngày nay, ung thư đã trở thành căn bệnh phổ biến nhất và là giấy báo tử cho bất cứ ai mắc phải. Hàng loạt các bệnh nan y như gút, tiểu đường, huyết áp, mỡ máu đã phát triển và trở nên phổ biến đến nỗi hầu như gia đình nào cũng có người mắc phải. Các căn bệnh nan y này không chỉ gây tốn kém cho bản thân người bệnh, làm gia tăng gánh nặng của xã hội, mà hơn thế, gần như tất cả các giải pháp điều trị hiện nay con người vẫn tìm đến, như uống thuốc, hóa trị, phẫu thuật, lại không thể giải quyết được tận gốc nguyên nhân gây bệnh. Khoa học phát triển trên thế giới đã chỉ ra rằng phương pháp bảo vệ sức khỏe tốt nhất chính là nâng cao thể trạng và sức khỏe của bản thân, bảo vệ cơ thể trước các nguy cơ bệnh tiềm tàng. Phương pháp được các bác sĩ và các nhà khoa học tại các nước phát triển trên thế giới khuyến khích áp dụng nhiều nhất chính là sử dụng nước pi trong cuộc sống hàng ngày. Nếu ai đó hỏi tôi điều duy nhất chúng ta nên làm với sức khỏe con người là gì? Câu trả lời thật đơn giản, đó là hãy bắt đầu uống nước pi. Cho dù bạn có ăn thức ăn gây ra dư axit, và điều quan trọng là bạn uống nước pi vào sẽ trung hòa tính axit và giúp cơ thể bạn lấy lại trạng thái kiềm tính, cân bằng ở trong cơ thể của bạn. Đó là điều tuyệt vời. Điều này sẽ duy trì được mức pH. Khi tôi có bệnh nhân đến khám, tôi luôn khuyên cho dù bạn làm gì với sức khỏe thì bạn cũng nên cần phải nhớ phải uống nước pi hàng ngày. Năm 1964, giáo sư Akihiro Yamashita và các đồng nghiệp của mình tại Đại học Nagoya, Nhật Bản đã phát hiện ra sự tồn tại của một loại chất lỏng đặc biệt. Nó tương tự như nước trong cơ thể sống của thực vật, động vật và con người và là điều kiện để các cơ thể sống tồn tại và phát triển. Không phải là hormone như trước đó người ta vẫn tưởng, chất lỏng này tồn tại như một dạng năng lượng sống và quyết định đến sức khỏe và khả năng hồi phục cơ thể thông qua tỷ lệ tồn tại nhiều hay ít của năng lượng sống này trong cơ thể. Và thứ nước kỳ diệu này đã được ông đặt tên cho nó là nước pi. Điều gì khiến nước pi trở nên kỳ diệu đến thế? Để giảm nguy cơ bệnh tật và gia tăng sức khỏe, trước hết chúng ta cần giảm lượng axit dư thừa trong cơ thể. Ăn nhiều rau quả cũng có khả năng giảm axit, tăng kiềm tính. Nhưng rau quả chỉ chứa một lượng nhỏ khoáng chất có thể kiềm hóa. Các bác sĩ khuyên chúng ta nên sử dụng nước pi, bởi chỉ duy nhất nước pi giúp chúng ta cải thiện chứng dư axit trong cơ thể một cách nhanh chóng và hoàn thiện nhất. Giáo sư tiến sĩ Otto Heinrich Warburg, chủ nhân của giải Nobel năm 1931 đã chỉ ra rằng tất cả các dạng ung thư được xác định bởi hai tình trạng cơ bản là nhiễm axit và thiếu hụt oxy. Và đây chính là điều mà chỉ riêng nước pi có thể làm được theo cách tự nhiên và tốt nhất cho cơ thể. Khi ta điện giải ra nước pi từ nước xào lọc, nước pi sẽ giàu vi khoáng như natri, canxi, magie. Nước pi cũng hòa tan các oxy hoạt tính, hấp thụ nước, tính axit, trả lại oxy hoạt tính trở lại nguồn nước. Nước pi khiến cơ thể khỏe mạnh, chống lão hóa và bệnh tật. Theo các nghiên cứu về tuổi thọ ở Nhật đã chứng minh mối liên hệ mật thiết giữa những người sống thọ và thứ nước họ uống có cấu tạo gần giống với nước pi. Các nghiên cứu về lợi ích nước pi của Học viện Y học Quốc gia Hoa Kỳ đã chỉ ra rằng đối với bệnh ung thư, nước pi góp phần triệt tiêu tế bào bạch cầu cấp, gây bệnh bạch cầu cấp, làm chậm sự phát triển của u biếu bằng cách ngăn sự phát triển của mạch máu nuôi u biếu, ngăn cản sự nhân lên của tế bào ung thư. Đối với bệnh tiểu đường, nước pi làm giảm mật độ tập trung của gluco trong máu, tăng khả năng chịu gluco, ngăn sự hư hại của tế bào tuyến tụy, một trong những nguyên nhân gây ra bệnh tiểu đường, bảo vệ tế bào tuyến tụy. Ngoài ra, nước pi còn giúp thanh lọc cơ thể, giải độc, giúp người dùng giảm béo lành mạnh thông qua giảm các chất béo trung bình trong cơ thể và là loại lotion tuyệt vời, không thua bất kỳ loại lotion của hãng mỹ phẩm cao cấp nào. Nước pi còn giúp cho việc chế biến các món ăn và đồ uống trở nên tuyệt vời hơn bởi chất lượng thơm ngon hơn hẳn khi chế biến bằng nước thông thường.
Công trình nghiên cứu đạt giải Nobel 2003 của hai nhà khoa học Peter Agree và Frederick McKinnon về kênh dẫn nước của tế bào đã chỉ ra rằng nước pi ở nhiệt độ thường có cấu trúc 6 phân tử, nhỏ hơn nhiều so với nước thường là 15 phân tử. Cấu trúc này an toàn và có lợi nhất cho sức khỏe con người. Cũng theo các nghiên cứu về nước pi của giáo sư Shihata được xuất bản tại nhà xuất bản quốc tế và Sinh hóa Anh Quốc BBRC, đề xuất sử dụng nước pi là một phương pháp hoàn toàn mới bảo vệ sức khỏe con người. Nước pi mở ra một trang lịch sử mới của loài người trong hiểu biết về cách thức bảo vệ sức khỏe. Trang sử đó được BioNTech hiện thực hóa bằng công nghệ điện giải, tạo nước pi tân tiến nhất thế giới. John Dunkin, 34 tuổi, nhân viên văn phòng. Khi bác sĩ chẩn đoán tôi bị tiểu đường, tôi rất sợ hãi. Tôi đã nghĩ mình sẽ không bao giờ còn được thưởng thức các món ngon nữa, và tôi đã phục hồi bệnh tình nhanh chóng chỉ bằng việc uống nước pi. Tôi thực sự khuyên bạn nên dùng nước pi. Lee Dong Lee, 23 tuổi, sinh viên. Tôi mắc bệnh táo bón trầm trọng. Tôi đã điều trị bằng thuốc và ăn nhiều sữa chua. Tuy nhiên, tôi thấy uống nước pi còn hiệu quả nhanh hơn nhiều. Tôi bắt đầu dùng nước pi theo lời khuyên của mẹ tôi, và tôi cảm thấy giờ này hoàn toàn khỏe khoắn, và bạn tôi cũng nói da tôi bây giờ đẹp hơn trước. Tôi sử dụng nước pi cho mọi nhu cầu ăn uống và nấu nướng hàng ngày. Thật tuyệt vời khi cho con cái tôi dùng loại nước này từ khi các cháu còn nhỏ để xây dựng nền tảng sức khỏe tốt. Đây là món quà tuyệt vời với chúng. Tôi thì luôn chăm lo cho cuộc sống của gia đình tôi, chồng tôi, con tôi, nên tôi biết rằng nước pi thực sự là hữu ích. Không phải ngẫu nhiên mà máy tạo nước pi của BioNTech lại là sản phẩm hàng đầu thế giới, được người tiêu dùng tại tất cả các nước phát triển trên thế giới tin dùng và sử dụng. Với hơn 30 bằng sáng chế và chứng chỉ chất lượng được cấp bởi các nước tiên tiến trên thế giới, là sự công nhận rõ ràng nhất cho những gì mà máy tạo nước pi của BioNTech đã và đang làm được. Hãy cùng chúng tôi làm một số thí nghiệm để xem nước pi thực sự có thể làm được điều gì nhé. Chào quý vị và các bạn. Trong chương trình này tôi sẽ làm một số thí nghiệm về những đặc tính khác biệt của nước pi so với các loại nước thông thường. Và đầu tiên tôi sẽ nhúng vào đây và nhanh chóng đo các chỉ số. Trên này cái chỉ số đang tăng dần. Đây là dương 251 đối với nước máy. Dương 251. Cho đến cái loại nước đóng chai thứ hai, tức là dương 217, dương 218, tức là dương 220. Loại nước đóng chai thứ ba chúng ta có ở đây, tức là dương trên 250. Đấy là loại nước đóng chai thứ ba. Và chúng ta có ở đây là nước soda, tức là nước ngọt có ga. Dương 290 vẫn đang tiếp tục tăng. Chúng ta đến cái loại nước thứ 5 là nước pi. Ngay lập tức chỉ số nhảy xuống rất là thấp, âm 231, tức là chỉ số khoảng âm 250. Và duy nhất ở đây nước pi là nước có chỉ số âm, tức là chỉ số âm là nước có chất chống oxy hóa. Và chất chống oxy hóa này có chỉ số là âm 250. Âm 250 thì đó là nước duy nhất trong 5 loại nước này là nước có chất chống oxy hóa. Còn khi chúng ta uống các loại nước có chỉ số oxy hóa là dương, tức là chất đó sẽ không giúp ngăn quá trình lão hóa, oxy hóa, thậm chí nó còn gây ra thúc đẩy nhanh hơn cái quá trình oxy hóa tế bào khi chúng ta uống vào hàng ngày. Tôi chuyển sang cái thí nghiệm thứ hai. Thí nghiệm thứ hai này tôi làm với tất cả các loại nước, 5 loại nước ở trên này, và chúng ta sẽ dùng một dụng cụ, đó là dùng cái thuốc thử pH. Khi tôi nhỏ một lượng thuốc thử bằng nhau vào từng cái loại nước này thì cái màu sắc của nước sẽ biến đổi tương ứng với cái màu của giải pH. Quý vị có thể nhìn trên màn hình cái giải pH. Nếu như nước ở mức trung tính, tức là độ pH là 7 thì sẽ có là màu xanh. Còn nếu như nước có tính axit thì nó sẽ chuyển dần từ màu vàng sang màu đỏ. Còn nếu nước kiềm tính thì chuyển dần từ màu xanh sang màu tím. Thì đó là cái giải pH. Chúng ta sẽ thấy nhanh chóng khuấy các cái cốc này lên. Thế và cái màu sắc của nước ảnh hưởng như thế nào? Mà khi chúng ta nhìn thấy ở trên các loại nước này, chúng ta có thể khẳng định rằng duy nhất nước máy là nước có mức pH là trung tính. Còn lại 3 loại nước đóng chai này thì đều có mức pH là
thấp hơn mức trung tính, tức là có tính axit, và duy nhất nước pi là nước kiềm tính. Vậy nước kiềm tính có tác dụng như nào với cơ thể? Có điều đó có ý nghĩa gì với chúng ta? Trước hết quý vị hãy xem, hãy hình dung đây là khi chúng ta hàng ngày chúng ta uống nhiều các loại nước ngọt có ga này, các loại nước đóng chai này, thì cơ thể sẽ bị axit hóa, tức là gây ra quá trình dư axit ở trong cơ thể. Thế và quá trình dư axit ảnh hưởng như thế nào? Là khi cơ thể chúng ta bị dư axit thì cơ thể là một cỗ máy có khả năng tự điều hòa, và nhanh chóng cơ thể có thể lấy các mô xương, các cái khoáng từ các mô xương ra để trung hòa mức axit ở trong cơ thể. Nhưng việc trung hòa này lại gây ảnh hưởng rất là xấu với cơ thể, là nó sẽ nhanh chóng thiếu các cái canxi, các cái khoáng từ các mô xương, do đó nó gây ra cái căn bệnh là loãng xương. Cho nên các bác sĩ đã khẳng định là cơ thể dư axit thì luôn luôn đi đôi với việc là loãng xương. Axit và dư axit và loãng xương luôn luôn đi liền với nhau. Chúng ta hình dung là tôi có thể trung hòa mức axit này chỉ bằng việc uống nước pi hàng ngày. Quý vị có thể nhìn thấy đây, chúng tôi sử dụng nước pi. Khi chúng ta uống hàng ngày thì sẽ có biến đổi như thế này ở trong cơ thể. Khi uống nước pi vào thì nước pi đã làm trung hòa các loại nước này. Tôi sẽ làm một cái thí nghiệm nhỏ và tôi mời ở đây hai quý vị giúp tôi, có thể giúp tôi để kiểm tra mức pH, mức dư axit ở trong cơ thể bằng một thí nghiệm nhỏ sau đây. Tôi có ở trên này là một cốc nước đã được kiềm hóa, có màu tím, và tôi sẽ nhanh chóng đổ vào hai cốc này. Trước hết là chúng ta nhìn thấy hai cốc nước này đã được kiềm hóa, có màu sắc ở đây là màu tím, tức là độ pH từ 9,5 cho đến 11,5. Thế và khi chúng ta thổi vào, tôi đã bắt đầu thì khi bắt đầu thổi, 1, 2, 3, bắt đầu dùng hết sức để thổi vào. Dừng. Xin cảm ơn. Chúng ta có ở trên tay đây, chị cứ cầm trên tay, anh cứ cầm trên tay. Chúng ta có ở trên tay cốc nước hiện giờ đã chuyển dần từ màu tím sang màu vàng. Và khi chúng ta thổi, hơi thở chúng ta, đó là cái khí carbonic, axit carbonic, nó đã trung hòa cái cốc nước, hai cốc nước kiềm hóa ban đầu của tôi. Và khi cơ thể chúng ta càng dư axit bao nhiêu thì cái axit carbonic chúng ta thổi ra càng lớn bấy nhiêu, nó sẽ nhanh chóng trung hòa cái màu sắc của nước kiềm. Và lúc này nước kiềm đã chuyển sang cái màu của nước axit, đúng không? Có độ pH là từ 5,5 cho đến 6. Tôi sẽ nhanh chóng rót nước pi vào đây. Đây chính là quá trình chúng ta uống nước pi hàng ngày. Chúng ta uống nước pi hàng ngày, nước pi đã nhanh chóng trung hòa mức axit ở trong cơ thể, trở về mức cân bằng. Chúng ta đã có ở đây là mức axit đã được về mức cân bằng. Trước khi mà chưa dùng thì cô có đi thử chỉ số đường, mỡ trong cơ thể vượt cái chỉ số cho phép. Cô rất là lo và đến bệnh viện hữu nghị Việt Xô là cái nơi mà theo dõi sức khỏe của cô. Cô Minh Chú quyết định là thôi cô hãy dừng thuốc và để cô uống cái nước pi. Và sau hơn 2 tháng dùng thì cô có đi thử cái lại thì cô thấy là bác sĩ theo dõi sức khỏe của cô, nhìn cái xét nghiệm thì bác sĩ có reo lên là ôi quá tuyệt vời. Thế thì lúc đấy cô cũng chưa hiểu thế nào và cô nói rằng thế cho tôi mượn cái tờ thử xét nghiệm ấy, và cô nhìn thì tất cả các chỉ số đều trong mức cho phép. Cháu đã sử dụng nước này được 4 tháng rồi. Từ khi dùng nước điện giải cháu thấy đỡ rất là nhiều. Và 2 tháng trở lại đây cháu không dùng thuốc tây và không thấy cơn đau này trở lại. Từ khi tôi dùng chiếc máy được hơn 3 tháng thì cái hiện tượng mà để mà hơn 1 tháng nay là tôi không thấy nó, thứ nhất về chân, về gút là không thấy hiện tượng đau như mọi khi nữa. Mọi khi là phải tiêm thuốc giảm đau trực tiếp
hoặc là uống những cái thuốc về kia nhưng không thấy đỡ. Thế còn về mạch vành thì tôi cũng hơn 1 tháng và hai tháng nay là tôi cũng không phải dùng thuốc tây gì nữa. Máy tạo nước Pi của BioNTech, sản phẩm chăm sóc sức khỏe hàng đầu thế giới. Chúng tôi mong muốn mang đến một cuộc sống tốt đẹp hơn cho tất cả mọi người và cho toàn cộng đồng. Hãy lựa chọn máy lọc nước Pi của BioNTech ngay hôm nay vì sức khỏe và hạnh phúc của bạn và của cả gia đình.